Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Bí mật người nổi tiếng. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi các bạn nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn thông tin tiểu sử của Quang Hải, cậu bé vàng của bóng đá Việt Nam. Nguyễn Quang Hải sinh ngày 12 tháng 4 năm 1997, là một cầu thủ bóng đá Việt Nam, trưởng thành tại lò đào tạo câu lạc bộ bóng đá Hà Nội TNT. Hiện nay, anh đang chơi cho Hà Nội TNT ở vị trí tiền vệ. Anh cũng là thành viên của đội tuyển U19 quốc gia Việt Nam từ năm 2014. Quang Hải sinh ra tại thôn Đường Nhạn, xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, Hà Nội. Gia đình có 2 anh em trai. Anh là con út trong nhà. Bố mẹ Hải là dân lao động bình thường, chưa từng chơi bóng đá. Từ lúc còn nhỏ, Quang Hải đã sớm bộc lộ tài năng thiên bẩm của mình về môn bóng đá. Ông bố Nguyễn Quang Thuần của anh chia sẻ, từ khi mới tập đi đã thấy Hải rất thích thú với quả bóng tròn. Được bố mua cho trái bóng nhựa, dù vẫn còn chưa biết đi, nhưng kỳ lạ là cậu bé vẫn ôm chặt trái bóng cả ngày không chán. Tuổi thơ của Hải hầu như chỉ gắn với khoảng sân trước nhà cùng đám bạn chơi đá bóng. Hễ cứ nhìn thấy mấy anh chơi đá bóng là Hải lại chạy tới, xin được tham gia chơi cùng. Hải mê trái bóng tới mức bỏ bê việc học nên thường xuyên bị mẹ mắng. Hiếm ai biết cái sân bóng của thôn chính là nơi rèn giũa cho một cầu thủ tài năng sau này. Hồi đó, gia đình Quang Hải vẫn còn khó khăn, anh chỉ có một mong muốn là chơi bóng thật hay để nhận lại được món quà là quả bóng da từ mẹ. Mẹ Dương Thị Cúc của Hải chia sẻ, 2 vợ chồng bà chỉ làm nông, chưa từng nghĩ sẽ cho con làm cầu thủ. Năm 2006, khi Quang Hải mới 9 tuổi nhưng đã trúng tuyển vào lò đào tạo bóng đá của Hà Nội TNT khiến bố mẹ anh vô cùng bất ngờ. Ông Thuần cho biết, giai đoạn mới xa nhà, Hải vẫn thường gọi về nhà nhưng không hề nói là nhớ nhà vì sợ bị cấm không cho học bóng đá nữa. Ngoài cha mẹ ruột, Quang Hải còn có một người mẹ nuôi là bà Vũ Thị Chu Trang, sinh sống tại Hà Nội. Bà là vợ của ông Vũ Hoàng Minh, cũng chính là người thầy đưa Hải đến với sự nghiệp quần đùi áo số. Thầy Minh không chỉ đào tạo cho Quang Hải thành cầu thủ chuyên nghiệp mà còn nuôi nấng anh khi gia đình khó khăn. Vì thế, Hải luôn coi gia đình thầy Minh như gia đình thứ hai của mình. Tuy nhiên, tin không vui là thầy Minh qua đời sớm, Quang Hải càng phải phấn đấu luyện tập chơi bóng để đền đáp công ơn. Năm 2013, Quang Hải giành chức vô địch U21 quốc gia năm 2013 cùng với đội trẻ Hà Nội TNT và tạo nên cú sốc khi trở thành cầu thủ 16 tuổi đầu tiên được giành danh hiệu vô địch U21 quốc gia. Chỉ sau 1 năm, Quang Hải lần đầu tiên lĩnh xướng băng thủ quân U19 Hà Nội TNT và cũng trong năm 2014, anh đã giành liên tiếp 2 danh hiệu cá nhân cầu thủ xuất sắc nhất giải tại U17 quốc gia 2014 và U19 quốc gia 2014 cùng U19 Hà Nội TNT giành chức vô địch. Năm 2015, Quang Hải cùng với các đồng đội lại một lần nữa giành chức vô địch U21 quốc gia 2015. Mặc dù đội hình của U21 Hà Nội TNT được tung ra sân trong trận chung kết thiếu vắng anh. Năm 2016, Quang Hải có 1 năm giành liên tiếp 2 chức vô địch U19 quốc gia 2016 và U21 quốc gia 2016 cùng đội bóng thủ đô TNT. Ở cả 2 trận chung kết, anh đều giành danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận chung kết. Năm 2015, anh khoác áo số 7 của câu lạc bộ Hà Nội, đội bóng đã được đổi tên thành câu lạc bộ bóng đá Sài Gòn và năm 2016 chơi ở vị trí tiền đạo V-League 2015. Quang Hải được đánh giá có phong độ vô cùng ổn định, anh đã ghi 4 bàn thắng cho câu lạc bộ Hà Nội tại mùa giải qua đó, giúp đội bóng vô địch giành giải nhất năm 2015, giành vé thăng hạng chơi ở V-League 2016. Tại giải bóng đá vô địch U19 châu Á năm 2016, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn lại triệu tập Quang Hải vào đội tuyển bóng đá U19 quốc gia Việt Nam và tại giải đấu này, Nguyễn Quang Hải là một trong những nhân tố chủ lực của đội tuyển U19 Việt Nam lần đầu tiên giành vé dự World Cup U20 năm 2017. Trong trận đấu gặp các nước Tây Á phút 21, Nguyễn Quang Hải đã có pha đi bóng khéo léo bên cánh trái, thực hiện đường chuyền để Hồ Minh Dĩ băng vào sút tung lưới mở tỷ số U19 Việt Nam. Giải bóng đá U20 Thế giới 2017 là giải đấu cuối cùng mà Nguyễn Quang Hải tham dự trong màu áo đội tuyển U19 Việt Nam. Được sự tín nhiệm của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn, Nguyễn Quang Hải đã được chọn làm đội trưởng của đội tuyển tham gia dự đấu. Cảm ơn các bạn đã luôn quan tâm và ủng hộ kênh. Chúng tôi xin chúc các bạn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Nhớ bấm like và đăng ký kênh các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.